mừng các bạn và các anh chị đã quay trở lại với chủ video Móc Hết Rủi Ro, chia sẻ toàn bộ kinh nghiệm, kỹ năng, kiến thức và các công trình nghiên cứu mà Thiên Xanh đã ứng dụng vào thị trường Forex để kiếm tiền hàng ngày. Cảm ơn các bạn đã theo chân của Thiên Xanh trong một chuỗi video rất là dài, đã hơn 50 video rồi. Và những cái video của Xanh là những video không có trong sách vở mà đến từ thực tế, từ những cái bài học và những cái logic mà Xanh muốn chia sẻ cho bạn trên thị trường. Bởi vì nhiều người họ vẫn còn đang có tư tưởng thị trường Forex là một thị trường hay xui may mắn, một thị trường do yếu tố ngẫu nhiên. Và Sanh nói với các bạn rằng ở một thị trường mà người ta sử dụng trí tuệ và tiền bạc để kiếm tiền nhiều hơn, để tạo ra nhiều lợi ích hơn, mà chỉ phụ thuộc hoặc là trông chờ vào may xu may rủi, thì đó là điều vô lý, rất là vô lý. Các bạn có thấy những tỷ phú nào mà họ họ gọi là họ đi đánh bạc họ trở thành tỷ phú không ạ? Không có ai đi đánh bạc mà trở thành tỷ phú, chỉ có người mở sòng bạc mới trở thành tỷ phú. Nên trò chơi này, các bạn muốn kiếm được tiền thì các bạn phải hiểu rằng ai là người tạo ra các thị trường này và họ kiếm tiền như thế nào. Chúng ta không chống đấu họ, chúng ta cũng không phản đối những trader ngoài kia hay các phương pháp từ sách vở ngoài kia. Chỉ đơn giản là chúng ta tập trung vào cái bản chất của thị trường, đâu là điều luôn luôn hiệu quả để chúng ta nương theo, chúng ta kiếm tiền. Và những cái nội dung của Tiên Xanh chia sẻ đến các bạn, nó không dành cho những anh chị nào thích mì ăn liền, nó dành cho những anh chị nào mà đam mê nghiên cứu, tìm tòi học hỏi, có ghi chép, có một cái tư duy, và quan trọng nhất là các bạn có cái, nên hay gọi là các bạn có những cái lập luận riêng của mình. Ví dụ Sinh chia sẻ một ý gì đó và bạn thấy là cái ý này nó đúng hoặc cái ý này nó chưa đúng, thì các bạn phải phản bác lại. Thì điều đó chúng ta mới thấy rằng là các bạn đang thật sự là các bạn học và các bạn đang tiến bộ, chứ không phải là các bạn đang nghe rồi nghe cho vui. Thì Sinh không mong muốn các bạn xem những chuỗi video này, bởi vì những cái video của Sinh nó rất là dài dòng, lê thê, và nó hàng chục tập như vậy thì nó không phù hợp với tất cả đâu. Nên anh chị nào mà thật sự muốn kiếm tiền, muốn biết được là những người trong nghề họ nghiên cứu để kiếm tiền như thế nào, và cái này gọi là khoa học nghiên cứu thị trường á, thì các bạn có thể xem những video của Sanh ha. Và hôm nay thì Sanh nối tiếp cái phần trước. Thì trong phần trước Sanh đã nói với các bạn về điều kiện này, thời điểm mà các mặt sẽ xuất hiện trên các thị trường như là vàng, Bitcoin hoặc một số cặp tiền. Và Sanh có nói về cách mà Tiên Sanh ứng dụng như thế nào, Sanh chỉ cho mọi người trong cộng đồng ra sao. Và ngày hôm nay thì Sanh sẽ làm thêm một cái chủ đề mở rộng, đó là chúng ta sẽ nói trên các cặp tiền chéo. Bởi vì các cặp tiền thì rất là nhiều các bạn, rất là nhiều cặp tiền chéo khác nhau. Và nếu mà chỉ nói về những cái thị trường như là vàng, Bitcoin, dầu chứ hạn, thì đây là các thị trường phổ thông, nhưng mà nhiều anh chị cũng muốn tìm hiểu về những cặp tiền chéo, thì đây là một video bổ sung. Về cơ bản, dù bạn giao dịch trên vàng hay là các cặp tiền hay là các thị trường hàng hóa vân vân, thì chúng đều là những cái săn chơi có cá mập. Chúng đều là những săn chơi có cá mập. Sự khác nhau á, là cá mập họ kiếm tiền bằng cái chiến lược nào phụ thuộc vào cách chơi của đám đông. Ví dụ trên thị trường vàng thì chúng ta có một cái niềm tin cao hơn, chắc chắn rồi, cái niềm tin của các bạn sẽ cao hơn so với thị trường tiền tệ, bởi vì bạn được sờ nắm, và bạn được nhìn thấy vàng vật chất. Nhưng mà nếu sẽ nói về đồng euro, sẽ nói về đồng tiền của các quốc gia khác, thì có thể là bạn sẽ chưa nhìn thấy nó bao giờ, thì lấy đâu ra bạn có niềm tin. Và cái thứ hai á, là bạn sẽ có nhiều cái dữ liệu tin tức hơn để tham khảo nếu các bạn trade vàng. Nhưng nếu các bạn trade các cặp tiền chéo thì các bạn làm gì biết được cái ngân hàng Thụy Sĩ nó dự trữ tiền như thế nào, nó luân chuyển ra sao, nó đang nợ nợ hay là nó đang có lãi như thế nào, hầu như chúng ta không biết về những cái điều đó. Và chính vì vậy thì đa số các trader chúng ta thì hay tập trung vào vàng, bởi vì nghĩ ra là cái thị trường nó thăng quan, nó dễ có những cái cơ hội lớn. Và quan trọng nhất á, đó là một cái thị trường có nhiều hội nhóm bàn tán thông tin sâu luận với nhau. Và Tiên Xanh thì khuyên á, là những cái trader, khuyên cái này là những cái trader mà họ thật sự kinh nghiệm dày dặn á, thì họ phân tích kỹ thuật và họ trade thì thường á, là họ kiếm được tiền và giữ được cái phong độ ổn định trên các cặp tiền tệ. Nhưng họ lại rất dễ bị cháy và rất dễ bị thua lỗ lớn trên thị trường vàng. Xin khuyên thật như vậy, anh chị nào mà để ý đấy nha, anh chị nào mà trade được từ 2 năm 3 năm trở lên thì xem thử top những cái trader giỏi trên thế giới họ có trade vàng nhiều không. Những trader giỏi trên thế giới mà thật sự kiếm được tiền á, không có phong bạc, không có chạy copy trade, là họ thường kiếm tiền trên thị trường tiền tệ nhiều hơn. Đó, anh chị cứ để ý thử đi nha, và xem nữa xem nói có đúng không. Cứ xem trên thực tế thôi, chứ đừng có xem trên những cái phong bạc ở bên ngoài. Phong bạc bên ngoài thì cái việc mà nói là tao đánh vàng tao kiếm được nhiều tiền, cái đó chỉ là cái việc người ta tìm một cái đám đông đang quan tâm về một cái chủ đề lớn thôi. Chứ còn thực tế những cái trader kiếm được tiền họ trade trên các cặp tiền rất là nhiều, chứ không phải trên vàng các bạn. Rồi thì giờ chúng ta quay trở lại với chủ đề chính nha.
Chủ đề chính của Tiên Xanh là hôm nay sẽ nói về các cặp tiền tiền chéo để anh chị có thể hiểu được là đám đông họ vào thị trường họ mua bán ra sao. Rồi thì chúng ta đã có được những cái bài học trước đó sẽ đã hướng dẫn cho mọi người. Chúng ta phải giống như một người đầu bếp vậy. Chúng ta có bột, chúng ta có đường, chúng ta có trứng và chúng ta muốn làm bánh. Tuy nhiên đó là những nguyên liệu thôi, nó giống như cái điều kiện cần, nhưng cái điều kiện đủ của chúng ta thì chúng ta phải có là cái nhiệt độ cao trong một cái khoảng thời gian bao lâu thì sẽ tạo ra cái bánh ngon. Còn nếu mà thời gian nó quá quá thì nó sẽ tạo ra một cái bánh bị cháy, bị hỏng. Thì tương tự như thế, các bạn vào thị trường các bạn phải nhìn nhận thị trường nó giống như trong đời sống, bởi vì bản chất của thị trường Forex là nó biểu hiện tâm lý, kỳ vọng, hành động của các trader, mà đó chỉ đơn giản là một cái hệ thống được tạo ra giữa con người với con người. Người tạo ra trò chơi với người tham gia vào cuộc chơi, chỉ vậy mà thôi, nó đều là con người thôi. Và ở đây anh chị có thể nhìn thấy nha, rất là nhiều lần xin chỉ mọi người những cái mô hình như thế này. Mô hình này các bạn rất là thân quen và nó tên là mô hình dao găm, đúng không nào? Mô hình dao găm. Sorry các bạn, là mô hình nhịp điệu thông minh chứ nói nhầm. Nói dài quá thì đôi lúc cũng nói dại các anh chị không. Đó là mô hình nhịp điệu thông minh và ta thấy rất là dễ thôi, chúng ta có thể sale xuống và chốt lời kiếm được tiền. Nhưng ở đây Sanh không tập trung vào cái mô hình nhịp điệu thông minh. Mô hình nhịp điệu thông minh chỉ là cái công thức Đây, công thức, nhưng nó không phải là nguyên liệu. Nguyên liệu. Đấy, nguyên liệu thì nó không phải là nguyên liệu. Hãy hình dung các bạn muốn làm cái bánh, các bạn sẽ cần có công thức là bao nhiêu bột, bao nhiêu đường, bao nhiêu sữa, đúng không? Cần bao nhiêu thời gian, nhiệt độ nướng trong bao lâu, nhiệt độ nướng là bao nhiêu độ trong bao lâu. Thì giờ đó là công thức, nhưng mà cái nguyên liệu này, cái nguyên liệu thì chúng ta cần hiểu cái này nhiều hơn, bởi vì cái nguyên liệu mà nó ngon, nguyên liệu nó tốt thì nó sẽ tạo ra cái bánh ngon, chắc chắn là như vậy. Vậy thì tương tự như vậy, cái nguyên liệu đó là ta phải hiểu về đám đông là ai, họ đang suy nghĩ về điều gì, họ đang đặt cược như thế nào. Các bạn hãy nhìn này, San sẽ phân tích cả người mua người bán cho các bạn, các anh chị hiểu. Và San sẽ nói mở rộng thêm về cái yếu tố thời gian. Đây là cái nội dung dành cho anh chị nào nghiên cứu nha, nó không dành cho những người mà xem cho vui đâu. Xem cho vui nó rất là mất thời gian, San nói nó dài dòng và lê thê lắm. Anh chị nào mà cảm thấy là nội dung này nó buồn ngủ quá hoặc là nó không phù hợp thì chúng ta có thể tắt đi. Còn nếu anh chị nào mà bận thì chúng ta có thể là dừng cái video lại, tối chúng ta rảnh chúng ta nghiên cứu. Hoặc là khi nào mà anh chị cháy tài khoản, anh chị hãy bật những cái video của Sunlight để xem, bởi vì những cái video nó phù hợp hơn cho những người có trải nghiệm đau thương ở trên thị trường. Và Sun lúc nào cũng tự tin rằng mình là người thất bại, người thua lỗ nhiều lần nhất trên thị trường, và chắc chắn Sun thua nhiều hơn các bạn. Sun không phải là thua nhiều tiền thì không đúng, nhưng mà thua nhiều lần nhất ở thị trường. Hàng ngày Sun try miết mà. Rồi giờ chúng ta sẽ quay trở lại về đây. Chúng ta nói như này ha. Một cái mô hình thì chúng ta sẽ xét cả người mua lẫn người bán, đúng không các bạn? Chúng ta xét cả hai, đừng có xét một chiều. Đấy, chúng ta tìm cái mô hình, tìm cái công thức thì chúng ta chỉ cần tìm một chiều thôi. Nhưng mà cái công thức này giống như các bạn học về lái xe, đúng không? Các bạn học lái xe thì các bạn đi trên đường một chiều, các bạn chỉ lái một chiều nó dễ. Nhưng mà khi mà chúng ta muốn bo cua, đúng không? Chúng ta muốn bo cua thì chúng ta cần có điều kiện là chúng ta phải bo phía bên phải hoặc phía bên trái. Nếu mà bo ở phía bên trái đi thì chúng ta phải xem được cái hướng đối diện của mình là có ai đi ngang qua hay không. Đó, đúng không nào? Rồi chúng ta sẽ đến khúc nào thì chúng ta sẽ cua sang trái, chứ không phải là cách đó khoảng tầm 50 mét nữa mới đến đến cái lối rẽ mà giờ chúng ta đã vội vàng rẽ qua thì nó cũng sai. Nên ở đây thì anh hướng dẫn cho mọi người là xét một vấn đề trên cả hai mặt của nó, giống như bàn tay mình có hai mặt này, mặt trắng mặt đen này, thì chúng ta phải xét là người mua người bán ha. Thì trong mô hình này chúng ta sẽ nói là người bán. Người bán trước đi ha. Người bán ta nói đó họ là người A, và chúng ta nói người mua là số 1, được chứ nào? Chúng ta xét như này. Thế thì người bán ở vị trí A là có, họ bán theo tín hiệu nấy, họ bán theo xu hướng hoặc là bán khi giá phá đáy. Tiếp tục ta xét người B là người bán theo vị trí retest, và người C là bán theo mô hình nấy, lần lượt với các lý do như sau. Người A với lý do là xu hướng giảm này, tín hiệu giảm này, tín hiệu nến giảm ha, và quan trọng nhất là khóa đáy. Thì thế nào, chúng ta hãy ghi lại. Tôi biết rằng những nội dung này thì nó sẽ hơi dài dòng với các anh chị một xíu, nhưng chúng ta cố gắng, chúng ta học cái gì là chúng ta phải ghi chép lại và chúng ta hiểu cặn kẽ từ từ. Muốn mà no lâu thì phải nhai kỹ, đó là cái nguyên nhân Xanh nói lúc nào cũng chậm rãi các bạn ha. Người B thì họ bán vì lý do là giá retest lại, kiểm tra lại an toàn để bán.
đúng không, thì bán theo xu hướng mới. Đấy, theo xu hướng mới, xu hướng tiếp diễn này. Và cái người C này là họ bán theo lý do của họ ha. Người C đã có lý do bán, nhưng người này thì bán theo mô hình nến đảo chiều tại vùng kháng cự. Được chưa nào? Chúng ta đã ghi được người A, người B, người C họ làm cái gì và tại sao họ làm điều đó. Cái động cơ mà các bạn gắn trên chiếc xe của mình nó sẽ quyết định bạn di chuyển nhanh hay chậm, nó sẽ quyết định bạn di chuyển được một quãng đường dài hay ngắn. Tương tự như vậy, chúng ta nhìn vào đây chúng ta sẽ hiểu được là đường giá nó sẽ quyết định cái đường giá này. Cái người chơi A B C họ vào vì lý do gì nó sẽ quyết định là đường giá đi tới đâu. Đấy anh chị hiểu ý Sinh nói không ạ? Anh cố gắng truyền tải một cái nội dung mà nó gần cái đời thường nhất có thể. Rồi giờ chúng ta nói tiếp như sau. Người A tham gia vào cấu trúc này, họ bán thì họ muốn chốt lời về đâu? Chắc chắn là họ muốn chốt lời về đây. Đây là người A, họ muốn chốt lời. Thì câu hỏi là người A chốt lời được chưa? Người A chốt lời được rồi. Vậy nếu người A chốt lời được thì người A còn ở trên thị trường hay không? Các bạn tham gia vào thị trường và các bạn bán và các bạn có lời, các bạn TP rồi thì cái lệnh của bạn sẽ mắc. Nếu các bạn mắc lệnh rồi thì các bạn chỉ đơn giản là thoát ra. Vậy ta xét là người A đã hài lòng với khoản lợi nhuận của họ. Họ có một kế hoạch như này, mình xin phép vẽ ra một cái vị vị thế bán. Ví dụ tao có thể bán ở đây, dừng lỗ ở phía trên một xíu và chốt lời về một cái vùng đáy cũ. Đó là một vùng hoàn toàn khả thi và người ta đã chốt lời thành công. Đây là một cái vùng đáy các bạn thấy không? Mình xin phép sẽ phóng to, bởi vì những gì mà Sanh nói thì dùng trên cái biểu đồ của à, PC. Còn anh chị nào mà nhìn trên màn hình điện thoại thì nó nhỏ quá, anh chị nhìn không rõ. Rồi anh chị cố gắng xem cái nội dung của Sanh là trên PC nha, trên thiết bị vi tính nha. Rồi chúng ta hiểu là người A họ đã chốt lời rồi nha. Người A chốt lời rồi thì người A sẽ làm gì? Sẽ thoát ra. Nếu người A thoát ra rồi thì còn lại ai? Còn người B và người C. Chúng ta hãy cùng nhau xem thử là người B và người C có kỳ vọng như nào. Người B ấy, thì kỳ vọng là họ cũng như những người trước đó thôi. Họ cũng lập một kế hoạch, tao sẽ bán khi thị trường đảo chiều này, tao dừng lỗ phía trên và tao sẽ chốt là về một cái vùng đáy như này. Đấy, người B vẫn còn trên thị trường các bạn ha. Tại sao người B vẫn còn trên thị trường? Là bởi vì họ vẫn đang nuôi lại, chưa TB được. Nếu mà họ đóng lại thì đó chỉ là những người chốt lời non mà thôi. Còn đa số mọi người vẫn còn đang giữ và họ chưa có cơ sở nào để chốt lời sớm đó. Họ vẫn cố gắng họ chờ. Những người này thì đang chờ, đang tuyệt vọng. Rồi giá quanh đầu lên trở lại là coi như mắc rồi. Tiếp tục là có người C họ vào để họ bán tiếp. Là cái mô hình nến đảo chiều các bạn có thể nhìn thấy rõ ở đây ha. Xanh cố gắng là phóng to cái mô hình nến này. Đây, mô hình nến đảo chiều này, một xanh hai đỏ này. Anh C này anh vào anh bán, anh này anh bán cũng cũng thua. Đấy. Thì một câu hỏi được đặt ra, ta thấy có người B và người C vẫn còn trên thị trường. Nguyên nhân họ còn ở trên thị trường là bởi vì họ chưa TP được, nhưng lúc này cũng chưa SL. Nhớ giùm Xanh ha, vì họ chưa TP được nên họ vẫn còn đang ở trong thị trường, và vì chưa có dấu hiệu nguy hiểm nên họ cũng chưa có cắt lỗ và cũng chưa chạm stop loss, nên họ cũng không có điều gì phải lo lắng. Điều họ lo lắng nó đến ở giai đoạn này các bạn. Khi giá bắt đầu quay trở lại và tăng lên, rồi thì nó sẽ đi về đâu? Bây giờ muốn biết ha, muốn biết thì xin chỉ mọi người này. Bước đầu tiên các bạn và các anh chị hãy đo cái khoảng giá giảm nè. Mà với cặp tiền chéo thì Sanh đã nói đi nói lại từ năm 2021 đến nay, tính ra cũng đã là hơn 5 năm rồi. Thì Sanh khuyên các bạn là với cặp tiền chéo thì các bạn nên sử dụng khung thời gian H4, hoặc tìm các mô hình nhìn thấy rõ trên khung thời gian H4 để try. Bởi vì trên H1 nó rất là nhiễu, nó nhiễu động. Vậy thì các bạn nhìn trên khung thời gian H4 này giúp Sanh ha. Nha, mình chỉ này, ở vị trí này chúng ta có người B và người C nha. B C này ha, họ tham gia vào. Người C là tham gia trên H1, người B tham gia trên H4. Tại vì mô hình này nhìn rất rõ trên H4. Nếu chúng ta vẽ cái hộp này thì anh chị hãy vẽ từ cái nến đỏ đầu tiên đến cái nến đỏ cuối cùng, bởi vì đây là hộp giảm, chúng ta chỉ tính là trong vùng giảm mà thôi. Vùng giảm trên H4 á, thì mình sẽ ước chừng được là nếu thị trường EUR AUD này tăng lên thì nó sẽ đạt được cái ngưỡng tăng giá ở khoảng này. Mình đã tính xong cho các bạn. Còn nếu anh chị nào mà thích nhìn H1 thì anh H1 này thì anh chị thấy không, cái biểu đồ của H4 anh chị không thấy gì đâu. H1 không có tín hiệu giảm đâu. H1 chúng ta phải nhìn như đây nè, phải mở biểu đồ H1 lên mới thấy ha. Anh H1 cái này, anh C này. T đại diện cho H1, B đại diện cho H4.
thì chúng ta biết được là nếu giá quét lên thì nó sẽ đi tới đâu ngay bằng việc là đo cái vùng giảm của cây nến đỏ này, những cây nến đỏ nằm đo lên trên. Thì kèo này chúng ta sẽ biết rằng là min nó sẽ nằm ở cái ngưỡng này, tức là TP của chúng ta trong chiều mua. Chúng ta đánh ngược xu hướng, chúng ta đánh ngược đám đông và chúng ta kiếm tìm được sự sai lầm mắc mát của kẻ khác, thì chúng ta mua lên chốt lời ở đây, và chốt là tối đa của mình ở đây các bạn nha. Đó, mình đã có công thức rõ ràng cho các bạn. Vậy thì cấu trúc ở đây ta thấy rõ nhà cái luôn tìm mọi cách nha, họ luôn tìm mọi cách để ăn tiền được của những người chơi. Thế thì anh chị hãy cùng theo chân của Sanh xem thử là giá nó có đi đến đây không nha. Đây, à, di chuyển tới là vùng này các bạn ha. Thì chúng ta mở lại trên khung này giờ H4 để chúng ta kiểm tra nè. Mình sẽ tạm ngưng này. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra lại ha. Sanh xin phép vẽ lại cho mọi người xem đi H4 này. Đầu tiên chúng ta vẽ một đường thẳng đi qua điểm đáy và vùng giá đóng cửa. Ở đây Sanh vẽ ha, vùng giá đóng cửa này. Ở đây là điểm đáy ha. Ở vị trí này chúng ta vẽ một cái hộp đi xuống là cây nến đỏ. Rồi mình copy cái hộp này có cùng cái thước đặt lên phía trên. Chúng ta sẽ tính được là trên khung thời gian H4 thì giá sẽ đạt được cái ngưỡng giá này là 1.62924. Đây là công thức và cách mà Sanh vẽ. Cách vẽ chính xác là như thế nào anh chị ha? Anh chị sẽ có một cái kết quả chính xác là nó chạm đúng vị trí này và không bị dính stop loss, mà không bị dính stop loss gì cả. Giá chỉ đơn giản là đến ngưỡng này thì nó sẽ quay đầu. Vậy câu hỏi là khi giá đạt được ngưỡng giá là 1.62 này và cái khoảng thời gian là chỗ này thì điều gì sẽ xảy ra, liệu rằng nó có tăng nữa hay không? Muốn hỏi là thị trường có tăng nữa hay không, chúng ta phải hỏi là những người chơi ở cái vùng này này họ có còn lại ở trên thị trường hay không. Câu trả lời là không, họ đã thoát ra hết rồi. Và những người này thì họ nằm trong cái, ví dụ đây tôi gọi là tuần thứ nhất này, thì ở đây nó sang cái tuần khác rồi, các bạn sẽ thấy chỗ này nó sang một cái tuần khác, sang tuần thứ hai. Nên là quá khứ có những người tham gia vào thị trường và họ bán, và tương lai thì nó đã đẩy họ ra rồi. Vậy thì trong tương lai nữa thì giá nó không còn có động cơ gì đi lên cả. Đó, các bạn có bao giờ đi nhậu mà các bạn đến một cái quán nó đang đóng cửa mà một quán nó không có khách không chắc chắn là các bạn sẽ không. Thì tương tự như vậy, thị trường nó cũng sẽ không có tăng nếu nó không có cái động cơ gì để tăng, đúng không nào? Nó không có động cơ để đi lên cả, chỉ có các bạn có động cơ vào thị trường để kiếm tiền. Nhưng nhờ cái nó đã hoàn thành xong cái việc kiếm tiền thì bây giờ nó kiếm được tiền từ đâu? Nó không thể nào lấy tiền từ hư không được. Nên đó là lý do mà tại sao ta hiểu là tới chỗ này thì giá sẽ ngưng và nó có khả năng là không còn tăng nữa. Vậy thì nếu nó không tăng nữa thì nó giảm, đúng không nào? Chúng ta xét nãy giờ chúng ta xét là người bán là xuất hiện ở đâu rồi, giờ chúng ta phải xét người mua. Người mua thì họ không có cơ sở nào để mua ở đây các bạn. Chúng ta xét lần lượt từng người chơi. Lúc nãy chúng ta nói người người bán, là giờ chúng ta nói người mua nè. Người mua họ đâu có biết là tại sao chỗ này giá tạo đáy đâu, đúng không nào? Anh chị nhìn cái biểu đồ là không biết được là tại sao cái vị trí mà xin đánh dấu X này tạo đáy, đó họ không có lý do, họ không có cơ sở để mua. Tương tự như vậy ở vùng này họ cũng không có cơ sở để mua, nhưng mà ở vị trí này thì sẽ có. Vị trí này sẽ có người tham gia vào mua. Vậy họ mua theo đường trendline. Một số người khác sẽ mua khi có mô hình đấy phá đỉnh. Các anh chị thấy cái đỉnh số 1 và đỉnh số 2 này không ạ? Thì ở số 3 này sẽ có một nhóm người vào mua với lý do là giá phá đỉnh tăng lên. Vậy chúng ta lại thấy tiếp ở đây, anh chị thấy chỗ này không ạ? Có người mua, tiếp tục có người mua. Vậy các vị trí có người mua thì Xanh đánh dấu tích vào đây. Anh chị thấy có 3 vị trí Xanh khoanh tròn á, 1 2 và 3. Ba người mua với các lý do như này. Người mua đầu tiên là giá chạm trendline tăng lên. Người mua ở vị trí thứ hai này là lý do giá phá đỉnh tăng lên với mô hình nến thăng dò. Người mua thứ ba với lý do là giá chạm đáy cũ bật lên mạnh, cũng xuất hiện bộ nến tăng đảo chiều, bộ nến đảo chiều tăng đây rất là mạnh. Vậy ta thấy được là trong mô hình này có ít nhất 3 người tham gia vào thị trường để mua, với các vị trí lần lượt là 1 2 3 và những cái lý do Sanh đã đưa ra như lúc nãy. Và chúng ta thấy những gì Sanh chia sẻ cho các bạn là đều dựa vào một cái logic khoa học rõ ràng, chứ không phải là dựa vào sự đoán mò. Vậy thì khi những người mua này sai lầm thì giá sẽ đi tới đâu, đúng nào? Chúng ta cần hỏi là nếu tôi vào thị trường mà tôi
đặt câu hỏi là à, người mua, và tôi thấy có một người mua, hai người mua, ba người mua, tức là số nhiều rồi. Số nhiều họ đặt cược ở nhiều vùng giá khác nhau với các lý do khác nhau và với những số tiền cược khác nhau, nhưng tổng tổng tiền cược, tổng người chơi sẽ được bắt đầu từ cái vùng thấp nhất là ở ngưỡng giá này. Ngưỡng giá là xin gọi là X là thấp nhất và ngưỡng giá Y là ngưỡng giá cao nhất. Thì ta vẽ cái hộp như này, sau đó ta copy cái này ta đặt xuống bên dưới, thì chúng ta sẽ tính được là giá giảm về đâu. Thì thế nào nó sẽ giảm về đâu. Đấy, mình tính được là nó sẽ giảm ít nhất là về ngưỡng giá là 1.6, 1.6, 669 này. Nói chung là mấy cái cặp tiền chéo thì nó hơi nhiều số một tí các bạn ha. Còn anh chị nào mà sử dụng cái phương pháp nhịp điệu thông minh của Tiên Xanh đã hướng dẫn thì anh chị sẽ có kết quả như này. Đây là phương pháp nhịp điệu thông minh ha, Xanh xin phép sẽ vẽ cho mọi người xem. Với phương pháp nhịp điệu thông minh thì chúng ta không có đặt ở đáy này, mà chúng ta đặt ở bên dưới đường trendline ngay cây nến phá vỡ, thì chúng ta sẽ có kết quả. Và chúng ta nhớ là với phương pháp nhịp điệu thông minh thì phải sử dụng khung thời gian H4 để làm khung thời gian chuẩn. Ví dụ như sau, anh chị vẽ như này dùm Xanh ha. Rồi, chúng ta đo hộp này theo phương pháp nhịp điệu thông minh thì chúng ta đo từ cây nến xanh đầu tiên đến cây nến xanh cuối cùng. Trong trường hợp cây nến xanh cuối cùng là cây nến có phần rau nó quá dài và phần thân nó quá ngắn thì chúng ta sẽ chọn ở phần giá đóng cửa. Nhưng trong trường hợp này thì cây nến ở đây là một cây nến xanh thân dài, nó cũng không phải là ngắn các bạn ha. Cái rau nó cũng dài, thân nó cũng dài chứ không phải ngắn. Vì vậy thì xanh có thể chọn ở vị trí cao nhất. Và chúng ta đặt như sau: khi thị trường vừa breakout phá vỡ đường trend giảm xuống thì chúng ta sẽ copy cái này đặt xuống, và chúng ta sẽ có hai hộp để đưa ra cái kết quả là giá sẽ giảm về đâu. Thì công thức này là công thức chuẩn của nhịp điệu thông minh. Còn những gì mà Sanh nói cho các bạn chỉ là cái hệ thống logic của à, phương pháp mà Sanh nhận ra cá mập ở đâu, đám đông ở đâu, mà đó là cái logic đơn giản thôi. Chứ còn nếu anh chị nào mà sử dụng cái phương pháp có bài bản quy củ mà Tiên Xanh đã chia sẻ thì các anh chị sẽ biết đây là phương pháp nhịp điệu thông minh, thì mình sẽ chốt là ở vị trí này. Đây là một cặp tiền và bạn thấy đây là cặp EURUSD, một cặp tiền chéo, và hàng ngày Xanh vẫn làm cái công việc này lặp đi lặp lại, phân tích về cách chơi của các trader, về những người tham gia thị trường, những người mua, những người bán họ sẽ làm cái gì, tại vì sao họ làm điều đó. Như trong trường hợp này mình cũng thường xuyên vẽ cho các bạn xem nè. Ở chỗ này có ông vào bán nè, chúng ta thấy này lần lượt có người bán nè, giờ xin phép ghi này, người bán người A nè, đúng không nào. Rồi tiếp tục có thấy có người B nè. Đấy, có người A có người B. Thì trong trường hợp này người A đã TB hay chưa? Chúng ta đặt câu hỏi là dưới này tại sao nó tạo đáy và có lý do gì để TB chưa? Chúng ta kéo cái này ha. Thì giá nó đi qua cái vị trí này rồi, đây là đáy cũ này và đi qua. Thì ở vị trí A này thì người ta có thể TB rồi, người ta có thể TB rồi nha. Đấy, nhưng mà ngược lại với người người B này họ TB chưa? Người A này thì chưa có chốt lời. Vậy thì sorry các bạn, là người A chốt lại rồi, người A chốt lại rồi ha. Nói nãy giờ nói bị quẳng qua quẳng lại, hôm nay không ngủ trưa đi chia sẻ cho các bạn nói nó phải bại xíu. Người A thì chốt lại rồi, vậy thì họ có thể thoát ra thị trường. Nhưng người B chốt lại chưa? Người B chưa. Và kỳ vọng người B là giá sẽ giảm và đi về đây, đi về đáy cũ. Vậy người B vẫn còn trên thị trường thì chúng ta sẽ hình dung được là nếu người B này sai thì giá sẽ đi tới đâu tối thiểu thì nó sẽ tăng tới đây. Mình chỉ các bạn về tối thiểu nha. Tối thiểu nó tăng về cái ngưỡng giá là 1.622 này là tăng tối thiểu. Còn tăng tối đa chúng ta sẽ hình dung, giúp các bạn hình dung người ta muốn chốt lại về đáy thế này, đấy nè ha. Thì trường hợp này giá sẽ tăng về ở vùng giá này. Đó, mình chỉ các bạn rõ ràng ha, rõ ràng trên biểu đồ để anh chị có thể hiểu rõ hơn. Và đôi lúc là nói một thị trường nó cũng chưa đủ FV thì Xanh sẽ lấy thêm thị trường nào đó ngẫu nhiên đi. Mình sẽ kéo xuống này, mình ký cho các bạn thị trường nữa đây, ví dụ như cặp tiền này. Hàng ngày thì Xanh vẫn vào thị trường để phân tích tâm lý của từng người chơi. Và ở đây Xanh xin phép lấy cho các bạn một cái mô hình mà trong quá khứ Xanh đã sử dụng nha. Ta Xanh có vẽ trong quá khứ này. Mô hình này chúng ta sẽ hiểu như sau ha. Chúng ta hiểu khi tham gia vào thị trường phải xét lần lượt người mua và người bán họ ở đâu, họ nghĩ cái gì. Mình xin phép sẽ chỉ các bạn này, là như cấu trúc này ha. Các bạn thấy biểu đồ nó chạy đó. Đây là một mô hình tăng rất tốt. Thị trường đang tăng rất tốt. Chúng ta sẽ thấy có người mua lần lượt là người A,
người B, đúng không? Người A mua khi giá phá đỉnh, có mô hình đánh tăng, người B mua khi giá retest. Và chúng ta xem nữa có người C hay không, bởi vì Sanh rất là thích tìm người C. Ở đây chúng ta có thêm người C nữa. Người C mua khi giá tăng tiếp diễn, khóa đỉnh đỉnh A này và tăng tiếp diễn, đây là người C. Vậy thì ta thấy mô hình này người A, người B và người C thì chỉ có duy nhất người B có thể chốt lời, nếu tham gia vào mua dưới đáy và chốt lời ngắn ở đây thì chỉ có người B thôi. Còn những người như là người A và người C thì vẫn còn đang kỳ vọng chốt là trên một cái vùng giá cao hơn, xa hơn. Vì vậy Sanh chỉ đơn giản hỏi rằng là tổng số tiền cược của A và C thì họ bắt đầu từ đâu? Bắt đầu từ điểm này và cao nhất ở đâu? Cao nhất ở đây. Thì nếu mà họ sai, giá nó quay đầu và nó giảm xuống bên dưới cái vùng cản thì mình sẽ mở một lệnh bán. Còn nếu nó không giảm thì chúng ta chỉ đơn giản là đứng ngoài nhìn. Đó, bây giờ mình sẽ giúp các bạn hình dung á, mình cứ vào mình nhìn thôi, ngày nó có thì mình vô, không có thì thôi. Nếu mà có mô hình thì mình sẽ chờ cho có nến đỏ thân dài giảm xuống bên dưới vùng cản, mình đo từ cái điểm giá thấp nhất đến điểm giá cao nhất. Thì cái điểm giá cao nhất là đại diện cho người C anh chị nha, anh chị nhớ này, đây là đại diện cho người C, là từ cái vị trí giá phá đỉnh A di chuyển lên vùng cao nhất, đại diện người C. Và người A thì chỉ là mua, dưới này vẫn còn giữ. Người B thì có thể là chốt là rồi, hoặc là giữ một ít lại nuôi theo xu hướng. Thì chúng ta copy cái hộp này, giá nó lên được bao nhiêu nha, từ cây nến màu xanh thấp nhất cho đến cây nến màu xanh cao nhất, thì ta tính được là người A và người C vẫn còn đang ở trong thị trường thì họ sẽ nằm trong vùng này. Nếu giá giảm xuống nó sẽ giảm tới đâu thì mình copy cái hộp này đặt xuống ha, mình tính được là giá sẽ giảm về đây. Khi giá giảm về vị trí này thì tất cả lượng tiền người A và người C đặt cược vào trong trò chơi là coi như họ mất sạch. Vậy thì giá nó không còn động cơ để đi xuống nữa. Nếu mà như tiên Sanh phân tích á, thì Sanh phân tích là chỗ này nó không có động cơ để đi xuống nữa, bởi vì xuống như đây còn có ai đâu mà kiếm tiền. Đấy, những người nào á mà họ mua ở những vùng giá bên dưới này chưa, ví dụ như người X này, người Y này, người Z này, thì họ mua đây họ sẽ chốt là về cái đỉnh đỉnh cũ chỗ này, đây cái đỉnh cũ trong quá khứ anh chị ạ, nên là họ sẽ TB hết cái đây rồi, TB. Vậy thì sau khi họ đã TB hết rồi thì người X và người Y thoát ra rồi, đâu còn trên thị trường nữa, chỉ còn là những người chơi nhỏ lẻ mới tham gia vào. Vậy thì những người này sẽ mất tiền ở đây. Đấy, đó là cái logic của Thiên Sanh hàng ngày tham gia thị trường để ứng dụng. Và đây là một cái ví dụ mà Sanh đã chia sẻ cho các bạn mà gặp Thiên Sanh trực tiếp cách đây khoảng tầm là hơn nửa tháng trước. Thì Sanh có chia sẻ cho một số anh chị gặp Thiên Sanh, các anh chị hỏi là cái mô hình này có try được không, và Sanh có hướng dẫn cho mọi người là hãy mở lệnh đi và mở lệnh như thế này, mở lệnh bán như thế này, chốt lời ở đây. Và chốt lời xong thì đừng có kỳ vọng gì thêm, đây không phải là mô hình giao găm nhưng nó là một cái mô hình của tâm lý, và chúng ta có thể hiểu được cái thời điểm và điều kiện để giao dịch là gì. Chúng ta cần phải nhìn vào đây, chúng ta hiểu là nếu mà người A, người B, người C còn ở trên thị trường, mà nếu mà có ba người chơi ở ba vị trí khác nhau, ba thời điểm khác nhau, thì đó là số đông được thế nào, và tạo ra một cái đám đông lớn. Và chỉ cần cái đám đông đó có người sai chỉ cần một người sai thôi thì chúng ta sẽ bắt đầu vào và chúng ta bán. Thì kịch bản ở đây là làm thế nào để biết là giá sẽ giảm tới đâu tối đa, thì anh chị phải tính được cái tổng của A và C tối đa là bao nhiêu. Đấy, thì nó sẽ tới đây là tối đa. Còn nếu mà nó tối thiểu á, thì ta tính của anh C thôi. Nếu mà tối thiểu á, thì giá chúng ta chỉ cần tính đơn giản ông C đặt cược bao nhiêu thì giá nó xuống bấy nhiêu. Còn nếu mà chúng ta tính là tối đa thì ta lấy hết A và C. Đấy, bởi vì người C này là người chơi cuối cùng, nên nếu anh chị nào muốn tính được cái min á, thì sẽ hướng dẫn mọi người cái min này nó phụ thuộc vào người chơi cuối cùng. Đó. Còn cái max á, là nó phụ thuộc vào tổng người chơi, người chơi còn giữ lại, còn đặt cược. Anh chị cần hình dung về điều này nhé. Xin cố gắng là mô tả một cái nội dung nó hơi hơi khó với những anh chị mới, thì Sanh cố gắng là mô tả thật chậm, thật dễ hiểu cho mọi người. Và ngày hôm nay thì Sanh cũng đã chia sẻ cho các bạn về hai cặp tiền chéo rồi. Và nếu các bạn có những thắc mắc, có những câu hỏi, hãy gửi những câu hỏi đó về cho Tiên Sanh qua email tiensanh.com@gmail.com. Và Tiên Sanh rất là mong rằng sẽ nhận được nhiều ý kiến đóng góp từ các bạn ở bên dưới phần bình luận. Và nếu các bạn có câu hỏi nào đó thắc mắc đơn giản thì có thể là hỏi bên dưới phần bình luận luôn, Sanh sẽ trả lời cho mọi người.
Rồi, Tiên Sinh xin cảm ơn và hẹn gặp lại tất cả các bạn và các anh chị ạ. Bye bye. Bạn thân mến, chúng ta đều muốn kiếm tiền từ thị trường. Người ta nói muốn đi nhanh hãy đi một mình, muốn đi xa hãy đi cùng nhau. Nếu bạn cần một người đồng hành trên hành trình chinh phục thị trường tài chính đầy chông gai phía trước, hãy nhấn vào phần link mô tả để tham gia vào nhóm tín hiệu giao dịch hàng ngày. Nó hoàn toàn miễn phí và không có bất kỳ khoản phí phát sinh nào. Bạn sẽ được tham gia vào cộng đồng các nhà giao dịch sôi động, mạnh mẽ và hiệu quả nhất cùng Tiên Sinh. Ngoài ra, Tiên Sinh cũng có rất nhiều phần quà bằng tiền mặt được gửi tặng đến bạn. Hãy nhấn vào phần link bên dưới để tham gia vào cộng đồng giao dịch và nhận được nhiều phần quà hấp dẫn ngay bây giờ.